Chào các bạn. Hôm nay mình nhận được cái con Dell Latitude E6430 nha các bạn. Mình chỉ nhận được cái main thôi, tại vì máy này là của kỹ thuật giao cho mình, thì mình chỉ nhận được một cái main. Hiện trạng của nó là cắm vào là ăn dòng cao nha các bạn, và không có nguồn 3V 5V. Cắm vào là dòng 0.10 mấy, ăn dòng cao. Đây là máy của kỹ thuật nha các bạn. Máy này là của kỹ thuật giao cho mình. Bây giờ mình sẽ cắm nguồn cho các bạn coi. Mình để cái đồng hồ vòng cho các bạn coi nha. Rồi mình sẽ để cái đồng hồ, các bạn để ý đồng hồ vòng nha các bạn. Đây, máy ăn dòng cao nha các bạn. Đây, máy ăn dòng cao nha các bạn, và mắc nguồn 3V 5V. Mắc nguồn 3V 5V nha các bạn. Ồ, như vậy tại chân số 8 của con IC nguồn BU100 này là nó bị tụt áp nha các bạn, nó bị sụt áp chân số 8. Đó, các bạn dòm giùm mình. Đó, cái chân số 8 của con BU100 nguồn 3V 5V nó bị xuống còn có 1V mấy nha các bạn. Bây giờ mình dò để mình cách ly cái chân này xem cái hiện trạng này là do cái đường nào là dẫn đến cái nguồn này nó bị tụt xuống nha các bạn, còn có 1V1. Đó, bây giờ mình sẽ tiến hành đi kiểm tra. Nó còn đúng có 1V1. Bây giờ mình sẽ tiến hành dò xi ma xem cái chân số 8 này. Cái chân số 8 này là chân VRI nha các bạn, VRI 3. Nó là nguồn 3V on-way 2. Nó sẽ qua một cái con điện trở là BR100, và nó là một cái nguồn 3V 3 RTCLDO. Bây giờ mình sẽ tiến hành dò cái chân này. Cái chân này là nó sẽ tới một con diode, để đưa vào chân nguồn pin CMOS nha các bạn, RTC.
Bây giờ mình sẽ dò coi cái chân này nó đi tới đâu. Rồi ok, bây giờ mình sẽ xem đấy là nó đi tới con diode là BD4 nha các bạn. Con diode BD4 để nó cho ra cái nguồn RTC cell. Chân này nó sẽ đưa vào chip nam nha các bạn, RTC cell này nó sẽ đưa vào chip nam. Để mình kiểm tra cái chân này coi. Thì cái chân 3V 3 RTC LDO nó đưa vào chân số 3 của BD4 nha các bạn. Và nó cho qua chân số 1. Nó sẽ qua là chân RTC cell. Bây giờ mình sẽ kiểm tra nguội xem như thế nào. Mình đo tổng trở xem cái ui. Bây giờ mình sẽ kiểm tra cái chân số 8 này. Tổng trở thì tại chân này tổng trở bình thường nha các bạn, tổng trở là cao ok. Bây giờ mình sẽ dò ngay cái con BD4 xem như thế nào để mình tìm tới cái socket pin. Đây socket pin RTC nha các bạn. Ok, như vậy con DB4 nằm đây nha các bạn. Đây. Đó, con BD4 này nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đo cái tổng trở tại chân RTC cell này có bình thường hay không. Đây chân này là chân 3V 3 này. Tổng trở nó ok, đi qua chân này. Wow, tổng trở rất là thấp nha các bạn. Đây. Tổng trở nó chỉ có mấy ôm à. Rồi như vậy mình nghi ngờ nó là cái tụ BC3 nó bị rỉ nha các bạn. Đây. Đây là tụ BC3. Rồi bây giờ mình sẽ cách ly cái tụ này ra xem nó có hết bị sọt không nha các bạn. Bây giờ mình sẽ cách ly cái tụ này ra xem nó có hết bị sọt hay không.
Rồi mình vừa bóc cái con tụ này ra nha các bạn. Đây mình vừa gỡ con BC3 này ra. Đây mình vừa bóc cái con BC3 này ra nha các bạn. Bây giờ mình đo lại coi tổng trở nó có bình thường hay không. Tổng trở đã lên cao nha các bạn. Ok các bạn, bây giờ tổng trở đã lên cao. Đây các bạn quan sát đây tại vị trí này. Tổng trở đã lên là 2 kg mấy rồi nha các bạn. Đây để mình để cái gần lên cho các bạn coi. Đây tại vị trí này nha các bạn. Đây tổng trở là 2 kg mấy nha các bạn. Rồi mình đo tại chân luôn. Rồi ok nha các bạn. Rồi 2 kg mấy. Bây giờ mình sẽ tiến hành cắm nguồn và kiểm tra xem có nguồn 3,5V chưa nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cắm nguồn xem đã có nguồn 3,5V chưa. Rồi ok, có nguồn 3V3 rồi nha các bạn. Rồi mình đo bên nguồn 5V. Ok, có nguồn 5V luôn nha các bạn. Đây có nguồn 5V luôn. Vậy là có nguồn 3,5V. Ok các bạn, bây giờ mình sẽ tiến hành gắn RAM và CPU thử. Ở cái dòng này mình chỉ test được cấp lắp, chứ tại vì cái này là do kỹ thuật gửi main nên mình không có màn hình để thử. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành gắn CPU và RAM test. Rồi. Rồi ok. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành gắn cái bàn phím lên nha các bạn. Rồi đây, mình sẽ để bàn phím mình cáp lóc nha các bạn. Rồi và mình sẽ coi này không có cái này có HDMI nha các bạn, để mình thử cổng này coi sao. Này không có cái chân Vega rồi. Ok. Rồi mình sẽ để đồng hồ dòng luôn kế bên. Sẽ HDMI nha các bạn. Ok chắc mình nghĩ là được. Ok. Bây giờ trước tiên là mình sẽ thử cáp lóc và các bạn nhìn dòng bút nha các bạn, cho các bạn nhìn dòng bút. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành cắm điện. Rồi ok, máy có dòng bút nha các bạn. Thường con đeo này nó sẽ kích khoảng 2 lần nha bạn, nó kích rớt 2 lần thì bắt đầu nó sẽ chạy. Ok các bạn.
Ồ, như vậy là nó cáp lóc được rồi nha các bạn. Ok, máy đã hoạt động, có dòng bút. Đó. Như vậy là lần thứ hai nó bút lên là cáp lóc được nha các bạn. Rồi ok các bạn, như vậy là cái dòng này mình không xuất ngoài được nha các bạn. Như vậy một lần nữa mình sẽ test lại cho các bạn coi. Cáp lóc và dòng bút của cái men nha các bạn. Rồi ok. Bây giờ mình sẽ cho các bạn coi dòng bút và cáp lóc. Như vậy là mình có thể là giao cái men này cho kỹ thuật. Rồi bắt đầu mình sẽ cắm điện. Dòng này bút nó rớt xuống rồi bắt đầu nó bút lại nha các bạn. Rồi ok, như vậy là mình đã cáp lóc được nha các bạn. Rồi như vậy là phím đã cáp lóc, đã có dòng bút nha các bạn. Rồi cảm ơn các bạn đã theo dõi, chào các bạn.